Xin chào các bạn, mình là Huỳnh Nguyên và đây sẽ là chiếc vlog đầu tiên trong kênh YouTube của mình. Hey you! Well, Today is your lucky day. this beat is going to drop in 4, 3, 2, 1. Yo! Với chiếc channel này thì mình sẽ chia sẻ về lifestyle, không gian sống, những địa điểm thú vị và cũng như là phong cách thời trang. Mình cũng đã ấp ủ khá là lâu về cái dự định ra channel rồi. Mấy hôm trước thì mình cũng đang trong quá trình điều trị BAP với trị sẹo rỗ. Thì cái thời gian trước thì mặt mình vẫn còn bầm rất là nhiều. Hiện tại thì nó vẫn còn một vài cái vết thâm còn lại và cũng đỡ rồi nếu mới bắt đầu quay vlog này. Nên là nếu như mà các bạn nào mà có sự quan tâm đến việc là trị sẹo rỗ BAP thì có thể comment ở phía bên dưới để mà mình có thể chia sẻ trong chiếc clip tiếp theo. Hiện tại thì mình đang ở Châu Đốc. Dự định ban đầu thì mình chỉ trở về Châu Đốc khoảng 1 tuần để thực hiện một số công việc thôi, nhưng mà hiện tại thì cũng đã được 2 tháng rưỡi đến 3 tháng rồi. Thời gian vừa qua thì dịch rất là căng thẳng nên là các bạn cũng biết thì mọi người ở nhà suốt 24/7 luôn. Cái việc mà decor makeover lại căn phòng là vô cùng quan trọng trong cái thời điểm hiện tại. Với cái thời gian vừa qua mình sống trong cái văn phòng mới này thì mình cảm thấy rất là thoải mái và nó giúp ích cho mình rất là nhiều. Đặc biệt là trong công việc thì mình có được nhiều idea hơn. Thay vì là không gian sống cũ thì nó làm cảm thấy mình bí bách, thì làm mới nó là một cái idea rất là hay. Nên là hy vọng là qua chiếc clip này thì bạn sẽ có động lực và có idea để thực hiện là làm mới không gian của mình. Bây giờ thì không vòng vo nữa, bắt đầu vào chiếc clip thôi. Vậy là mình cũng đã sơn xong được cái phòng, mình cũng đã đi xong được đường điện, những cái điểm nào mà mình còn đi, những cái ổ ghim á, với lại là những cái công tắc đèn hoặc là những cái đèn á, thì mình đều đã tưởng tượng trong đầu trước, và sau đó là dưới sự giúp đỡ của ba mình thì đã hoàn thiện luôn. Và sau khi vệ sinh và lau dọn xong thì mình sẽ đi vào cái bước decor, đặt đèn cũng như là những cái vật dụng trang trí. Tiếp theo thì mình sẽ từ cái sọt này mình sẽ biến nó thành một cái bàn để mình có thể đặt ở góc phòng cho nó xinh hơn một tí.
Sophie thôi, nhưng mà bởi vì hàng này nó gửi từ ở bên ngoài về nên là nó hơi lâu một tí. Giá cái đèn này mình mua cũng khá là hời so với giá của thị trường, thì nếu mà các bạn có nhu cầu thì mình sẽ để link ở phía dưới. Vậy là bước tiếp theo thì mình sẽ thay lại bộ rai giường này. Hiện tại thì cái bộ này thì cái màu nó cũng chưa có được đẹp lắm, và mình cũng muốn đổi nó thành màu trắng cho nó tông với trong phòng này luôn. Với hiện tại thì cái bao gói cũng nó hơi sơn một tí, tại vì nó hơi bị nhiều hoa, thành ra mình sẽ đồng bộ lại hết bộ rai giường này. Cái góc cuối cùng mà mình sẽ đi coi đó sẽ là góc này. Cái góc này là góc mà mình hay đồ soi gương đó, thành ra là maybe là mình sẽ đi coi một cái gì đó xung quanh để cho nó thú vị hơn một chút. Tiếp theo thì mình sẽ đặt hộp một cái món đồ mà mình rất là háo hức để mà có thể khui hộp nó. Đây là loại máy chiếu Full HD nên là cái chất lượng chiếu ra cũng khá là tốt. Mình cũng xem khá là nhiều review và những cái nơi để bán rồi, thì cái loại này tương đối là có chất lượng chiếu rất là ổn định và độ bền cũng khá là cao. Với cái loại đèn này thì mình sẽ chiếu cho góc phòng với được nhiều option hơn, ngay cả cũng có thể chiếu được điện thoại home luôn. Bây giờ thì mình sẽ khui hộp em nó. Các loại dây HDMI, rồi dây dành cho điện thoại, dây loa và nhân vật chip. Đây thì mình gắn vô để mà xem thử coi cái hiệu quả nó chiếu lên góc phòng sẽ như thế nào. Rất là ảo diệu luôn á. Lúc đầu thì mình cũng hơi lo lắng về cái chất lượng chiếu một tí, nhưng mà sau khi sử dụng em nó rồi thì mình rất là ưng ý. Nói chung là so với một cái đèn thì đương nhiên là một cái máy chiếu thì nó sẽ tốn hơn rất là nhiều rồi, nhưng mà bù lại thì bạn có thể sử dụng với nhiều mục đích khác nhau nữa, ngay cả bạn có thể xem phim, giải trí, nghe nhạc được rất là tốt. Nên mua nha các bạn.
Vậy là mình cũng đã decor makeover xong căn phòng của mình. Nói chung thì so với tưởng tượng thì cũng đạt được khoảng 80% rồi đó. Hiện tại thì trong phòng còn khá những cái chỗ trống và những cái vách tường trắng, bởi vì là mình có ý định là sẽ làm thêm nữa những cái clip về DIY, là những cái đồ handmade để mà decor trong nhà. Đúng là khi mà mình decor lại căn phòng đó, thì cảm giác căn phòng mình nó thú vị hơn, và cái cảm giác khi mà mình ở nhà cũng sẽ bớt nhàm chán hơn. Khi làm việc thì nó cũng sẽ có nhiều ý tưởng hay hơn. Đó là lý do tại sao bạn cần phải làm mới lại cái căn phòng của mình, đặc biệt là trong cái thời điểm mà dịch nó đang diễn ra rất là nhiều như thế này. Rất cảm ơn các bạn đã xem clip tới thời điểm này, và nếu thích thì có thể cho mình một like và subscribe. Mình sẽ cố gắng ra thêm nhiều clip nữa với nhiều nội dung sáng tạo hơn nữa. Bye bye.